Tao hết rồi. Cho bạn quay Nhiêu chơi tiền? kênh của mình nha. Tiền bỏ ra. Hôm nay 5 đi triệu. vô rẫy Rồi, nhiều tiền quá. đây. Đây. Không, đập lên đây rồi sao bỏ lại túi. Hít Bỏ tiếp. tiền vô, bỏ tiền vô, Bỏ tiền vô. Có chừng một Trời chiếc mưa mây đen đỏ xám nó xịt. vô chở mình đi. Hít. Hít đây. Bỏ tiền nước này luôn. Xe ở đây thì bao không mất luôn. Mất tiền mà đấy. Rồi đó danh dự hít đây, 5 cái hít đây. Một cái. Hít đây. Tiền. Cái đầu đừng có con nha, hít đây. Không, cái đầu không được dùng mấy tôn, nhưng mà cái cô là phải mình cả mấy tôn. Hít đây. Mưa nha các Bỏ bạn. tiền ra. Mà cái chân nó phải đụng lại tôn nữa. Ngon luôn á. Danh dự có bỏ tiền. Người ta thích đầu đường mấy tôn. Đừng mấy tôn đâu mà. Trời mưa. Đâu ra. Hít đây. Mưa tuy không lớn Nào 5 nhưng mà cái. vẫn phải trên nút coi là bị ướt người nha các bạn. Vậy là sai này, hít vậy nè. Không kể người ta cái đồ kể người ta cái đồ kể tao mất. Giờ cái chân nó phải thẳng ra còn Đấy. đó. Người ta cái đồ sắc này người ta cái đồ kể người ta xong kể người ta 5 cái hít đây. Bầu trời rất là xám xịt. Hít đây, cái bỏ cái. gì ra em được không em được không Không cắt không à. tao nghĩ mà Nè. Đó tôi lực cái này mà 5 cái Không sao có cái không nấu nữa, đừng 5 cái. cái đồ gì mới nặng hơn hơn cái máy tôn nữa Nhưng mà ai cá tôi làm được. cao á em cầm 2 gói thuốc ra lộn mày em để đâu ta? Hết mưa thôi. buổi tối nữa bây giờ đây lo mà chạy Bây giờ ra. đoạn này hít được mấy cái nè. Nếu mà hít kiểu vậy là chắc mình như khả năng mình tới được cỡ 7 cái. Bên kia có Bữa rất là rồi, bạn nhiều cái hết đây. thanh long chín. Hít đây, mấy cái hít đây. Bên này đã long bỏ. Hít đây, hít mấy cái coi thử cái hả? Có thưởng nữa, có thưởng nữa. Đám thanh long này có rất nhiều trái chín này các bạn thấy không? Mà mình nghe tiếng ù ù rất là mưa rất là lớn. Các bạn có nghe tiếng nha. Đó, mưa tới rất là to nữa. Giờ chắc mình phải chạy vô núp. Chứ không là ướt hết. Anh em đi làm thanh long bây giờ phải vô trong một cái chỗ để nấp mưa. Ôi, nếu mà kiểu đấy thì nó còn nhẹ nữa. Bớt ơi. Mấy nói này trăm cái tao dư thừa Làm đây. bỏ tiền ra Núm nấp mưa. dày. Núm dày mà lên, cái đầu đụng đây đầu lên. tao đụng Cái chân thẳng không tao làm về. đụng với tôi Làm đi. bỏ tiền ra Đừng có bằng tiền đẳng cấp. Trời mưa rất là lớn. không hỏi đủ bị lên lần nó mũi Bớt ơi. lên lần nó mũi Bây giờ tập gym có bỏ nè, bớt ơi. Không, nó có một chút độ vào nó mới có. cái hướng cái hướng Mưa rất là lớn. Đây là cái đi mà gặp mưa các bạn nên phải vô cái chuồng bò của nhà hàng xóm nấp mưa. Xung quanh tầng thanh long, còn bên đây là có một cái đám tre các bạn thấy không? Tre rất là nhiều. Trước kia ta cũng trồng thanh long mà vì giá thanh long bấp bênh không ổn định nên là đã phá người ta trồng tre, nhưng được đám tre. cái là trong người em nhẹ mai cũng được nha tại vì tôi đang đưa tô em là xa Đây là trong người nhẹ thôi. Mà nếu mà nó đứng ra mà hít mà thẳng lên người giống em ở trên 15 thôi cách đó 10 mấy cây nhưng mà ở 15 là mưa to này cái này mà lên Trời mưa rất là lớn nha các bạn. Các bạn thấy không? không mấy 19 đơn giản. đúng không phải làm như em lúc đầu á Lúc đầu Mây đen thì xám xịt. cái này em cu liu đúng phải hít như lên công nè lúng với con em là 15 nè phải hít lên là mấy cái cổ Bên kia cũng đám thanh long chín. ngược em là 15 Bên kia các bạn xem nha. do cái mấy con mà đáng ra phải hít ý là Mưa. đang mưa này nhưng mà chưa ra được luôn đâu đâu khỏe được. đúng luôn mưa chưa ra được luôn đây có đây đó thử thử đập cái như thế nào Trời mưa rất là lớn. Mấy anh em nông dân đang đi nấp mưa nên hơi ồn các bạn thông cảm nha. thử được không đó có cái cung đó Thử đây. ơi cam luôn đi thử nữa Ở cam luôn đi. Em vừa coi đi xì đỏ tóc cái xe đỏ là anh chèo anh quái lắm á. yếu bấm rồi ok cho anh buổi tối bây giờ nè Nó ra thì con cũng vô ra. vô ra áo ngoài ta Nó hết giờ rồi. áo ai mà chưa mặc một lần hay đó áo em áo em anh chưa mặc một lần chứ sao em mà chừng đâu có mình xuống chơi chứ áo em chưa mặc một lần mà anh nhưng mình của em mặc rồi áo em mà em dính với ba áo em mà
anh mới mượn mặt. Đừng có cái không được về Quỳnh Như, đừng như Quỳnh mà đây như làm lên Rồi như nhau, như nhau, như nước Quỳnh giết như nhau. Tiếng mưa rất là Quỳnh Như ngon hơn. nghe tiếng mưa. Quỳnh Như là ok hơn. Các bạn có nghe? về rồi mẹ ơi cái mưa không được. Các bạn có nghe thấy tiếng mưa? Hồi nãy ở trong kia có mấy anh em mình nói chuyện hơi thô tục xí. Thì cũng dân nông dân mà ít học quá nên mong các bạn thông cảm nha. Mình thì mình ghi mình quay á thì nó thu âm tùm lum. Giờ nghe tiếng mưa tới. Đây là cái con đường đi vô rẫy nhà mình nha các bạn. Đây là có một đám tre. Đây là đám thanh long của em trai mình. Có rất nhiều trái chín. Các bạn thấy không? Mình đi quay một vòng cho các bạn xem. Nó cũng bị nấm hết nha các bạn thấy không? Nấm rất là nhiều. Nếu mà cái trái nấm này thì không có bán được hàng xuất mà chỉ bán được mấy cái hàng dạt thôi nha các bạn. Bữa này giá thanh long đang rất là cao nhưng mà bị nấm kiểu này thì cũng không có bán được giá cao vì không có xuất khẩu được các bạn. Các bạn có nghe thấy tiếng sấm chớp à? Đây bầu trời thì đen xám xịt. Các bạn thấy không? Bầu trời rất là âm u, mây đen xám xịt. Nhưng mà nước mưa hồi nãy mình tưởng thì cũng hơi giảm nên là mưa bay các bạn. Mình đi vô đám thanh long của em trai mình đó. Mình quay cho các bạn xem. Thanh long đang chín. Đó, trái này thì nó đẹp nè. Trong vườn thanh long này thì không có xịt cỏ nha các bạn. Đó. Trái chín rất là nhiều. Trong đây thì khoảng có hơn 700 gốc nha các bạn, của em trai mình. Đây là thanh long hàng mùa. Cái hàng mùa này thì nó tự ra nha các bạn, không có phân, không có chạy điện gì hết. Mình cũng hơi khang tiếng nên là mình nói không có được hay cho các bạn thông cảm nha. Các bạn thấy không? Thanh long bị nấm đó. Nấm kiểu này đó sợ là người ta không mua luôn á. Nấm này gọi là nấm trắng. Trong mấy video trước thì mình có quay cho các bạn xem cái loại nấm trên cái tàu thanh long á. Đây nè, nấm là các bạn, nó ăn là nó ăn từ tàu xuống dưới trái luôn. Nấm rất là dày. Đó. Còn bên đây á, đám thanh long nhà hàng xóm của rẫy em mình. Trời mưa các bạn thấy không? Rậm đen thui. Xa kia là cái ngọn núi các bạn, người ta khai thác đất.
Về luôn hả cô? Cô ơi. Về luôn hả? Anh Chính về chưa? Rồi. Đó, các bạn thấy thanh long đó, giờ mấy em tận vừa mấy em về. Bên đây là đám tre, ngay nhà hàng xóm. Bên đây là thanh long, đây là cái bi. Thanh long này nấm nhiều ha. Còn giá bán được giá tụt mẹ. Nghe mình mới nói là đang buồn các bạn, giá thanh long nó đang cao mà bữa này tụt hạ. Thanh long bị chín rất là nhiều các bạn. Bên kia là nhà hàng xóm người ta phá thanh long, người ta trồng tre á các bạn, do thanh long không ổn định. Nghe sấm chớp ghê quá các bạn ơi. Đây là các bạn thấy bịt nấm ăn mà nó cháy mà. Trụ này rất là nhiều trái. Đây là rơm các bạn, rơm để em mình mua để tấp vô trong gốc thanh long đó, mà chưa xài tới. Thanh long rất là nhiều trái mà bị nấm hết đó. Đây cũng có một lứa búp trái cao và một lứa búp mới ra này các bạn thấy không? Nấm rất là nhiều. Trong vườn thanh long của em mình thì em mình không có xịt cỏ. Còn mấy vườn thanh long bên cạnh đó, như các bạn thấy bên kia là người ta xịt cỏ, ra quay cho các bạn xem. Đó, xịt cỏ trong rẫy ba mình đó, là cỏ nó sẽ cháy, nó chết hết. Để các bạn thấy búp thanh long. Cái búp này là nấm rất là nhiều nhé các bạn. Làm thanh long thì rất là cực khổ. Đó thanh long của em mình thì hơn 700 trụ. Rất là rộng, khoảng 7 sào đất đó các bạn. Nó bị hư, đa phần nó hư hết rồi. Trời bắt đầu mưa, không biết mình có quay video được hay không.
mấy con én cho nó bay tùm lum hết. Trời mưa sắp tới. Chung là mình thì có sở thích đi quay video chia sẻ cho các bạn xem. Gặp trời này mưa quá mưa luôn. Nấm là cái bạn thấy không? Nấm rất là, nó ăn rất là ghê. Các bạn hầu như thấy chỗ nào cũng có nấm cháy nè các bạn, nó ăn là thúi hết tàu luôn. Vườn thanh long đang còn rất là rộng nha các bạn, nhưng mà giờ trời mưa mình sợ mình đi không hết nổi. Cái đây còn có rau muống. Đây là cái dây màu xanh xanh là cái dây để mình tưới thanh long. Vườn long rộng các bạn, cũng rộng ra xa ngoài kia nữa. Mình sợ trời mưa thì mình không có đi quay hết được cho các bạn xem, mong các bạn thông cảm nha. Hẹn các bạn bữa nào mà trời nắng á, không mưa á, mình sẽ đi quay nhiều hơn cho các bạn xem. Này mình sẽ cố gắng mình đi. Thì khi nào mà quay không được thì mình sẽ vào nghỉ, vào núp mưa các bạn, không đâu là cái điện thoại mình nó bị ướt. Này là hàng mùa em mình thì để trái, còn mấy vườn thanh long bên cạnh thì người ta không để trái các bạn, người ta bỏ hoang, không có trái mà người ta cắt cỏ sạch sẽ. Một vùng nông thôn ở Bình Thuận các bạn, giờ là tỉnh Lâm Đồng. Các bạn thấy không, bao la xung quanh toàn là thanh long không à. Trời thì đang mưa lất phất, các bạn thấy không, đen xịt luôn. Nấm này các bạn, hầu như vùng này đi đâu cũng thấy nấm, có một lứa búp non ra. Cái này gọi là búp trái cầu nha các bạn. Không phải búp trái cầu, là cái búp này các bạn đó. Cái búp này là gọi là hột bắp. Rất là nhiều thanh long. Giờ chắc mấy anh em cũng tranh thủ về hết rồi, chỉ có một mình ở trong rẫy thanh long nè. Bên kia là rẫy tre của hàng xóm. Đây có cái bạn xin đừng cắt cỏ, là chắc chỗ này là em mình để cỏ, để tấp thanh long, sợ người ta cắt. Bên vườn thanh long đây là bỏ rồi nha các bạn, không có chăm mà thấy cũng có được một hai trái. Đó.
búp. Thanh long chín thì màu cũng đẹp nhưng mà bị nấm nhiều quá. Bên kia có một cái bạc, các bạn thấy cái bạc đó là chắc để tủ. Trời rất là âm u luôn, mây đen xám xịt các bạn thấy không? Rất là sợ. Nếu mà mình ở trong rẫy trong rừng mà một mình kiểu này mình cũng cảm giác thấy rất là sợ rồi thì các bạn ơi. Không có một chút nắng nào luôn, giờ là chuẩn bị mưa, trời rất là xám xịt. Thì video chắc tới đây mình cũng xin phép được tạm dừng để mình tranh thủ về. Mình sợ mưa tại vì cũng xa các bạn. Nếu mà mưa thì sợ mình về không được. Thì cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu trong những video tiếp theo các bạn thích mình làm về chủ đề gì thì các bạn cứ comment nha. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã xem video và xin phép chào tạm biệt. Và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.